Xin chào các bạn, trong video này thì mình sẽ giới thiệu sơ qua về cái sản phẩm đèn hoa mà bên mình đang cung cấp. Nếu các bạn có nhu cầu đặt hàng có thể inbox cho mình tại Face và mình sẽ đến link bên dưới, hoặc là call cho mình theo số điện thoại này nhé. Thông thường các bạn nhận hàng thì mình sẽ để 10 bộ đèn trong một bịch như thế này. Với một bộ đèn thì mình sẽ sử dụng đôi pin con thỏ hay còn gọi là pin AA, bởi vì cái pin này rất dễ mua trên thị trường nên là mình phân phối cái sản phẩm đèn này mình sẽ không kèm pin. Các bạn có thể mua pin ở ngoài để lắp vào. Trước khi gói hoa thì các bạn sẽ phải định hình cái bóng đèn trước rồi mới có thể lồng hoa và bắt đầu gói vô giấy được. Thì các bạn có thể tham khảo cái cách mà mình đang làm như thế này. Khi các bạn mua hàng thành công thì hãy nhắn tin lại cho mình để mình gửi cho các bạn cái link hướng dẫn gói hoa đèn nhé.